Nền nông nghiệp tại Trung Quốc đã phủ xanh các sa mạc như thế nào? Xin chào các bạn. Trung Quốc được thế giới biết đến nhiều với những drama không mấy tốt đẹp về việc tranh chấp chủ quyền, hay gần đây nhất là trận đại dịch Covid mà mãi đến ngày nay vẫn còn làm ảnh hưởng đến hàng triệu người. Nhưng thôi, hôm nay chúng ta tạm gác qua những chuyện đó mà nói về sự phát triển trong nông nghiệp của đất nước này. Cụ thể hơn là quá trình phủ xanh các sa mạc rộng lớn đã kéo dài hàng chục năm tại Trung Quốc nhé. Nếu bạn quan tâm đến chủ đề này, hãy xem tiếp video để đi từ ngơ ngác này đến ngỡ ngàng khác về những thành quả mà người nông dân cũng như chính quyền tung của đã gặt được. Nào bắt đầu thôi! Các bạn có biết trước đây khoảng 30 năm, đất nước Trung Quốc trông như thế nào không? Nói về địa hình thì phần lớn toàn là sa mạc khô cằn chứ không có được phủ đầy cây xanh như bây giờ. Thử tưởng tượng một khoảng đất rộng đến hàng chục nghìn mét vuông nhưng toàn là gió, nắng và cát, hoàn toàn không có lấy một ngôi nhà, một cây xanh hay con vật nào thì cũng đủ thấy được nơi đó khắc nghiệt đến mức nào. Nhưng đó là Trung Quốc của ngày xưa, còn bây giờ thì đã khác lắm rồi nhá. Với tầm nhìn của chính quyền Trung Quốc, họ nhận thấy được tiềm năng trong việc cải tạo những sa mạc vô cùng rộng lớn trở thành những cánh đồng nông nghiệp đầy màu mỡ. Và thế là họ bắt tay vào việc ngay. Bước đầu tiến hành trồng cây để hạn chế hậu quả khi những trận bão cát sa mạc tràn tới. Kể từ năm 1959 kéo dài hàng chục năm cho đến bây giờ, người dân và chính quyền nơi đây đã biến điều không thể thành có thể, biến sa mạc trở thành cánh đồng nông nghiệp rộng bạt ngàn. Công cuộc phủ xanh bắt đầu từ sa mạc Muus. Sa mạc này có diện tích tương đối lớn, khoảng 42.000 km². Nhưng nếu hiện nay nhìn trên bản đồ, chắc các bạn không nhận ra Muus bởi nó đã gần như bị xóa sổ khi có tới 93% tổng diện tích đã được phủ xanh hoàn toàn. Các bạn không nghe nhầm đâu, chính xác là 93% của 42.000 km² đó. Đỉnh của chóp nhỉ? Chưa hết, Muus không phải là sa mạc duy nhất được phủ xanh tại đất nước này. Taklamakan cũng nằm trong số những sa mạc lớn được chính quyền Trung Quốc thực hiện chính sách nông nghiệp hóa phủ xanh đồi trọc. Họ kiên trì trồng từng cái cây trên từng mét cát nhỏ nhoi với tham vọng biến sa mạc thành rừng cây. Nói sâu một chút về Taklamakan, bên cạnh sa mạc này có một thành phố mang tên Aksu. Theo những thông tin được truyền lại thì những ngày đầu Aksu không phải là một thành phố đáng sống. Lý do thì anh em biết rồi đó. Ở cạnh sa mạc thì làm sao tránh được thời tiết khắc nghiệt cơ chứ. Ở một vài ngày thì còn chịu được, chứ để nói ở luôn thì thôi tới chỗ khác trong lành hơn cho nó vuông. Hà cớ gì phải ở đó hít khói bụi và chịu cảnh mồ hôi chảy róc rách. Nghĩ đến đã thấy sợ hãi trong lòng. Lúc bấy giờ Aksu bị cát bao phủ 100 ngày mỗi năm. Tính ra thì đều như vắt chanh. Cứ 2 ngày trời yên biển lặng thì sẽ có một ngày sống trong khói bụi mù mịt, hít cát căng cả phổi. Thời tiết khắc nghiệt là vậy. Đến đất cũng rất khó trồng cây bởi lượng kiềm trong đất luôn ở mức rất cao và mưa thì hầu như là không có. Trước tình hình đó, vào năm 1986, chính phủ Tung của quyết định sẽ thay đổi Taklamakan với dự án phủ xanh có tên là Kekeya, mang lại hơi thở mới cho thành phố Aksu. Những con lừa chở nước từ hàng chục km về, người dân ở khắp nơi cũng hưởng ứng chung tay thực hiện dự án Kekeya. Cũng nhờ dự án này mà số ngày bị cát bao phủ của Aksu đã giảm xuống còn 80 ngày trong năm. Khí hậu cũng từ khô nóng trở nên dễ chịu và có phần thuận lợi hơn trước. Ngày nay khi đến với Aksu, bạn sẽ thấy những quả táo vô cùng ngon lành được bày bán. Chúng được trồng ngay trên chính mảnh đất khô cằn, khói bụi ngày nào. Những loại cây trái khác như quả trà là hay óc chó cũng rất phát triển và cho sản lượng bội thu. Có thể thấy dự án phủ xanh Kekeya đã biến điều không thể thành có thể, biến những suy nghĩ thành hiện thực và biến sa mạc thành rừng cây. Những con người tham gia không phân biệt là bác sĩ, kỹ sư hay nông dân, người già hay trẻ nhỏ. Họ cùng nhau thực hiện công việc trồng cây cứ 2 lần trong một năm suốt gần 3 thập kỷ. Ước tính có gần 3,4 triệu người tham gia vào dự án và trồng cây. 130 triệu là con số cây được trồng trong dự án này. Quả là một cây làm chẳng nên non, nhưng gần 4 triệu người chụm lại thì cho ra một cánh rừng, anh em nhỉ? Đến nay nếu nhìn trên vệ tinh, mọi người sẽ không khỏi ngạc nhiên khi một khoảng không rộng lớn đã chuyển dần từ màu xám xịt của đất cát thành màu xanh của cây cối. Khoảng không đó có diện tích tương đương 890.308 ha, một con số không hề nhỏ, và để làm nên được con số đó đã cần rất nhiều thời gian và công sức của hàng triệu con người. Nhắc đến đây tự nhiên thấy cảm phục người dân ở nước bạn, nhưng cũng thấy yêu Việt Nam mình quá, khi khí hậu thì luôn trong lành, không khắc nghiệt và cũng không có bão cát bao phủ quanh năm. Và cho dù không mấy thiện cảm với những việc mà người bạn tung của này đã làm đối với chúng ta trong quá khứ cho đến hiện tại, thì cũng phải công nhận rằng họ quá giỏi và quyết tâm trong những nỗ lực mang lại một cuộc sống tốt đẹp cho người dân và đất nước của họ. Dành một lời khen đấy nhá anh bạn. Sau này liệu mà cư xử cho hợp tình hợp lý vào, không là tôi dỗi đấy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận những giây phút cuối cùng của video ngày hôm nay. Đừng quên nhấn vào nút đăng ký và theo dõi kênh. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo.